Tiếp tục liên quan đến cuộc xung đột ở Đông Âu, mới đây Mỹ chính thức phản ứng và nêu ý kiến về việc Ukraine tấn công vào sâu trong lãnh thổ Nga. Trong khi đó, các quan chức châu Âu cho biết cuộc tấn công này sẽ gây tác động tâm lý rất mạnh. Ở một diễn biến khác, nhằm tăng cường phòng thủ cho sườn phía đông của châu Âu, Bộ Ngoại giao Mỹ mới bật đèn xanh cho thương vụ bán xe tăng hiện đại tới Ba Lan. Những thông tin nổi cộm khác trên toàn cầu. Giáo chủ tối cao Iran kêu gọi cải cách hệ thống văn hóa. Triều Tiên sẽ họp quốc hội bàn những vấn đề lớn vào tháng 1 năm 2023. TSMC nhìn thấy doanh thu lớn từ nhà máy chip ở Arizona. Nữ cổ động viên ở World Cup cảm thấy an toàn nhờ lệnh hạn chế rượu bia. Quan chức bóng đá Đức từ chức khi đội nhà bị loại sớm. Tất cả sẽ có trong chương trình thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết vào hôm thứ Ba ngày 6 tháng 12, nước này không đồng ý và không khuyến khích cho Ukraine tấn công bên ngoài biên giới của mình, sau khi Ukraine thể hiện khả năng xâm nhập hàng trăm km vào lãnh thổ Nga bằng các cuộc tấn công tới 3 căn cứ không quân. Nga cho biết các cuộc tấn công hôm 5 tháng 12 làm thiệt mạng 3 quân nhân của họ và làm bị thương 4 người khác, cũng như làm hư hại 2 máy bay chiến đấu. Hôm 6 tháng 12, sân bay thứ 3 của Nga ở Kursk, nằm ở gần Ukraine hơn, bị tấn công vào kho dầu cũng bằng máy bay không người lái. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price nói với các phóng viên, "Chúng tôi không khuyến khích Ukraine tấn công vượt ra khỏi lãnh thổ của nước mình. Chúng tôi chỉ ủng hộ Ukraine bảo vệ sự toàn vẹn lãnh thổ của họ và đánh đuổi các lực lượng chiếm đóng." Tuy nhiên, ông nói thêm rằng vẫn chưa có xác nhận nào về việc Ukraine thực hiện các cuộc không kích. Chính phủ ở thủ đô Kiev đã không trực tiếp nhận trách nhiệm về các cuộc tấn công, nhưng vẫn ăn mừng vì điều đó. Ông Price cho biết Hoa Kỳ không cung cấp cho Ukraine vũ khí được sử dụng ở Nga. Hoa Kỳ chỉ cung cấp vũ khí mang tính phòng thủ. Trong cuộc tấn công hôm thứ Ba ngày 6 tháng 12, các quan chức ở thành phố Kursk của Nga, cách biên giới Ukraine khoảng 90 km về phía Bắc, đã công bố những bức ảnh về làn khói đen. Thống đốc vùng nói, một bể chứa dầu đã bốc cháy nhưng không có thương vong. Một ngày trước đó, Nga cho thông báo bị máy bay không người lái thời Liên Xô tấn công cách biên giới Ukraine hàng trăm km. Đó là căn cứ không quân Engels, nơi đặt phi đội máy bay ném bom chiến lược, và ở Ryazan, nơi cách Moscow vài giờ lái xe. Đây không phải là lần đầu tiên Nga cáo buộc Ukraine sử dụng máy bay không người lái tấn công bên trong biên giới nước họ. Kể từ khi bắt đầu cuộc xung đột vào cuối tháng 2, Nga đã đáp trả bằng các cuộc tấn công lớn vào các căn cứ quân sự của Ukraine ngày 6 tháng 12. Các tên lửa hướng đến Ukraine gây mất điện, nhưng tác động dường như ít nghiêm trọng hơn so với những cuộc tấn công vào tháng trước, khiến hàng triệu người Ukraine sống trong bóng tối. Các cuộc tấn công vào sân bay sâu bên trong nội địa Nga sẽ giáng một đòn tâm lý mạnh mẽ. Một quan chức cấp cao phương Tây cho biết như vậy vào hôm thứ Ba ngày 6 tháng 12, đồng thời nói điều đó có nghĩa là Moscow sẽ phải suy nghĩ cẩn thận hơn về cách giữ an toàn cho các máy bay ném bom tầm xa của họ. Căn cứ không quân Engels gần thành phố Saratov, cách lãnh thổ Ukraine ít nhất 600 km, và 2 sân bay khác đã bị tấn công trong 2 ngày qua bằng máy bay không người lái. Ukraine không nhận trách nhiệm về các vụ tấn công, nhưng có ăn mừng. Nga đã trả đũa bằng một cuộc tấn công lớn vào hệ thống căn cứ quân sự của Ukraine. Một quan chức cấp cao của phương Tây phát biểu với điều kiện giấu tên, cho biết các cuộc không kích là sâu nhất bên trong nội địa Nga kể từ khi nước này tấn công Ukraine ngày 24 tháng 2. Ông nói, điều này cho thấy rằng họ có thể hoạt động tác chiến ở Nga theo ý muốn và khiến người Nga lo lắng. Về mặt tâm lý, tôi nghĩ nó đã giáng một đòn mạnh. Quan chức này tin rằng tại căn cứ Engels, Nga đang cất giữ các máy bay ném bom chiến lược tầm xa, nhưng giờ đây sẽ phải nghĩ đến việc di chuyển chúng. Nga sử dụng máy bay không người lái trong chiến dịch của mình kể từ tháng 10 để phá hủy mạng lưới năng lượng của Ukraine. Tuy nhiên, máy bay ném bom chiến lược tầm xa thì gần như không sử dụng. Giới phân tích quân sự coi cuộc tấn công bằng máy bay không người lái vào Nga là phản ứng đối với các cuộc tấn công vào cơ sở hạ tầng năng lượng quan trọng của Ukraine. Các quan chức phương Tây cũng cho biết tuyên bố của Ukraine về tỷ lệ thành công 85% trong việc bắn hạ tên lửa Nga là đáng tin cậy. Nga đã hết máy bay không người lái của Iran, được sử dụng để nhắm mục tiêu cơ sở hạ tầng năng lượng, mặc dù dự kiến sẽ có một số đợt chuyển giao mới trong thời gian tới. Lầu Năm Góc mới đây cho biết, Bộ Ngoại giao Mỹ đã phê duyệt thương vụ bán 116 xe tăng hiện đại M1A1 Abrams cùng với một số phương tiện khác và đạn dược cho Ba Lan. Lô vũ khí này do General Dynamics sản xuất.
giá trị thỏa thuận lên tới 3,75 tỷ đô la Mỹ. Việc bán diễn ra chỉ vài tháng sau khi Ba Lan được phép mua 250 xe tăng M1A2 của nhà sản xuất Mỹ. Với lựa chọn mới này, Ba Lan có thể mua hỗn hợp hai phiên bản xe tăng khi tìm cách hiện đại hóa năng lực quân đội và thích nghi với thực tế địa chính trị mới sau cuộc xung đột ở Ukraine. Gói vũ khí mới trên còn bao gồm các phương tiện phục hồi xe tăng bị hỏng và 8 cây cầu dã chiến. Lầu Năm Góc cho biết, theo hợp đồng, họ cũng sẽ cung cấp hàng nghìn viên đạn hiện đại, bao gồm đạn xuyên giáp, phụ tùng thay thế và hỗ trợ kỹ thuật cho Ba Lan. Cơ quan hợp tác an ninh quốc phòng của Lầu Năm Góc đã thông báo cho Quốc hội về hợp đồng này để hợp đồng chính thức có hiệu lực. Sau Bộ Ngoại giao, cần có sự thông qua của Quốc hội rồi đến chữ ký của Tổng thống. Lãnh tụ tối cao Iran, Đại giáo chủ Ayatollah Ali Khamenei hôm thứ Ba ngày 6 tháng 12 đã kêu gọi tái thiết mang tính cách mạng đối với hệ thống văn hóa của đất nước. Truyền thông nhà nước đưa tin, phát biểu này được đưa ra khi các cuộc biểu tình trên toàn quốc tiếp tục gây áp lực lên chính quyền. Ông nói trong cuộc gặp Hội đồng Văn hóa của nhà nước, cần phải có cuộc cách mạng về cấu trúc văn hóa của đất nước. Quý vị nên quan sát những điểm yếu của văn hóa trong các lĩnh vực khác nhau của đất nước và tiến hành cải tổ để Iran mạnh mẽ hơn từ bên trong. Giữ được văn hóa thì đất nước trường tồn, mất văn hóa hay văn hóa suy đồi thì đất nước suy vong. Quý vị hãy nhớ kỹ điều này. Iran đã rung chuyển bởi các cuộc xuống đường nhằm phản đối cái chết của cô gái Mahsa Amini vào ngày 16 tháng 9 khi bị cảnh sát đạo đức giam giữ vì mặc trang phục Hồi giáo không phù hợp. Hội đồng cách mạng tối cao Iran sau đó đã giải tán lực lượng cảnh sát đạo đức vì thừa nhận vai trò của lực lượng này đang gây tranh cãi khi có nhiều hoạt động nằm ngoài phạm vi luật pháp. Bên cạnh đó, hội đồng cũng thừa nhận quy chế hoạt động của lực lượng này có nhiều điều không rõ ràng. Các tổ chức xã hội đã hoan nghênh quyết định giải tán lực lượng cảnh sát đạo đức và hy vọng Iran sẽ tiếp tục cải cách, nhất là về văn hóa, ví dụ đưa ra các điều luật thúc đẩy bình đẳng nam nữ, không phân biệt đối xử với phụ nữ ở trường học và cơ quan công quyền. Hội đồng Nhân dân tối cao Triều Tiên, tức Quốc hội Triều Tiên, dự kiến sẽ nhóm họp vào ngày 17 tháng 1 để thảo luận về ngân sách chính phủ và các vấn đề khác lớn lao. Truyền thông nhà nước Triều Tiên cho biết như vậy vào hôm thứ Tư ngày 7 tháng 12, trong bối cảnh những thách thức kinh tế với nước này ngày càng gia tăng. Quốc hội Triều Tiên hiếm khi họp và thường để thông qua các quyết định về vấn đề như cơ cấu quản lý và ngân sách. Những nội dung này do Trung ương Đảng Lao động và Chủ tịch Kim Jong-un quyết định hết. Quốc hội chỉ thông qua mang tính tượng trưng. Phiên họp của Quốc hội vào tháng 1 sẽ diễn ra sau cuộc họp toàn thể của Ủy ban Trung ương Đảng Lao động cầm quyền vào cuối tháng 12, nơi dự kiến sẽ đưa ra các định hướng cho năm tới. Sau nhiều vụ thử tên lửa trong năm nay, Triều Tiên đã tiến hành thử tên lửa nhiều kỷ lục trong năm nay, khiến Mỹ, Hàn Quốc và Nhật Bản áp đặt thêm các biện pháp trừng phạt kinh tế, bao gồm cả lệnh trừng phạt mới nhất được công bố vào tuần trước. Washington đang thúc đẩy áp đặt thêm các biện pháp trừng phạt của Liên Hợp Quốc đối với Triều Tiên, trong bối cảnh lo ngại nước này có thể tiếp tục thử vũ khí hạt nhân. Tuy nhiên, Trung Quốc và Nga đã ngăn chặn những nỗ lực như vậy, nói rằng các lệnh trừng phạt nên được nới lỏng để bắt đầu đàm phán và tránh gây thảm họa nhân đạo. Lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un tuần trước cho biết, hoàn cảnh bên trong và bên ngoài năm nay là khó khăn chưa từng có, đã thử thách ý chí và tính hiệu quả chiến đấu của toàn đảng, toàn quân và toàn dân. Dẫu vậy, đất nước đã đạt được sự phát triển vượt bậc để nâng cao uy tín và danh dự trên trường quốc tế. Theo một số báo cáo, năm 2021, kinh tế Triều Tiên đã suy giảm lần thứ hai liên tiếp. Dự kiến năm 2022, tình hình thậm chí còn khó khăn hơn. Khoản đầu tư của TSMC, nhà sản xuất chip lớn nhất thế giới, là một trong những khoản đầu tư lớn nhất trong lịch sử Hoa Kỳ. Nhà máy chip đầu tiên của TSMC ở Arizona sẽ đi vào hoạt động trong năm 2024, trong khi cơ sở thứ hai gần đó sẽ sản xuất những con chip tiên tiến loại 3 nanomet sẽ đi vào hoạt động năm 2026. Tổng thống Joe Biden và những quan chức khác, bao gồm cả giám đốc điều hành các khách hàng lớn của TSMC, đã tham dự lễ khởi công nhà máy mới trị giá 12 tỷ đô la Mỹ tại thành phố Phoenix. Chủ tịch TSMC Mark Liu nói, khi hoàn thành cả hai nhà máy, chúng tôi sẽ sản xuất hơn 600.000 tấm wafer mỗi năm, đạt doanh thu 10 tỷ đô la Mỹ. Chúng tôi cũng mang lại những tín hiệu tích cực cho các công ty Mỹ khi không phải mua chip ở xa, đối mặt với rủi ro về chuỗi cung ứng. Theo TSMC, hai nhà máy này sẽ tạo ra 13.000 việc làm được trả lương cao, bao gồm 4.500 việc làm thuộc TSMC và phần còn lại ở các nhà máy cung ứng nguyên vật liệu cho TSMC. Apple, Nvidia Corp và Advanced Micro Device cùng nhiều khách hàng lớn khác của TSMC cho biết họ mong chờ chip của TSMC nhanh chóng được sản xuất ở Arizona. CEO Tim Cook của Apple nói, chúng tôi hợp tác với TSMC để sản xuất chip, dùng những sản phẩm như điện thoại, di động và máy tính. Chúng tôi mong muốn nhà máy này đi vào hoạt động để không phải mua hàng từ những nơi xa xôi như châu Á.
Giám đốc điều hành AMD Lisa Su cho biết, AMD kỳ vọng trở thành khách hàng lớn thứ hai của nhà máy này. Chúng tôi cam kết thúc đẩy chuỗi cung ứng bền vững với TSMC. Nhà sáng lập TSMC, ông Maurice Chang cho biết, gần 600 kỹ sư được tuyển dụng ở Arizona đã được gửi đến Đài Loan để đào tạo. Đây sẽ là đội ngũ kỹ thuật nòng cốt của hai nhà máy trong tương lai. Nhiều cổ động viên đã ủng hộ ý tưởng World Cup diễn ra ở một quốc gia bảo thủ như Qatar, nơi việc bán rượu bia bị hạn chế rất nhiều. Nhưng với một số người hâm mộ nữ, điều đó còn khiến họ cảm thấy an toàn hơn. Một nữ cổ động viên đội tuyển Anh tên Ellie Molson nói với báo chí, đi cổ vũ bóng đá luôn nguy hiểm do các hành vi quá khích. Tuy nhiên tôi rất bất ngờ khi thấy an toàn ở Qatar. Từ khi tới đây, tôi chưa thấy điều bất thường gì. Trước khi đến Qatar, cha tôi đã rất lo lắng. Nhưng tới thời điểm này, sự lo lắng của ông là không cần thiết. Cô gái 19 tuổi giải thích rằng, việc thiếu rượu bia đã góp phần làm bầu không khí bất tục tĩu hơn. Những cái đầu nóng cũng không còn được tiếp thêm năng lượng tiêu cực. Tại những giải đấu trước cô đi xem, các nam cổ động viên có rượu trong người thường rất cọc cằn, thù địch, quấy rối và muốn va chạm với phụ nữ. Cô thực sự thích bầu không khí ở Qatar, nó thanh bình và thân thiện. Mọi thứ văn minh hơn rất nhiều so với nước Anh quê hương cô và có lẽ cả châu Âu. Cô Ariana Go, 21 tuổi đến từ Argentina, cũng thổ lộ trước khi tới Qatar, mọi người đều lo lắng cho cô, lý do các nước Hồi giáo nổi tiếng vì trọng nam khinh nữ. Cô tâm sự, tôi rất thích bóng đá và không khí cuồng nhiệt ở đất nước của mình. Lúc đầu tôi nghĩ Qatar là nơi không an toàn cho phụ nữ. Nhưng không phải vậy, nó rất đẹp, sạch sẽ và văn minh. Bạo lực và các cổ động viên cực đoan đã không xuất hiện. Rượu được bán trong một số quán bar và khách sạn ở Qatar nhưng chỉ là những loại có nồng độ cồn thấp. Một nữ cổ động viên khác của đội tuyển Anh có tên Emma Smith nói, bầu không khí rất yên bình, không đồ uống có cồn, không bạo lực, mọi người đều cư xử hợp lý, lịch sự và văn minh. Giám đốc phụ trách đội tuyển quốc gia của Liên đoàn bóng đá Đức, cựu danh thủ Oliver Bierhoff đã trở thành quan chức đầu tiên nghỉ việc sau khi tuyển Đức bị loại một cách bất ngờ tại World Cup 2022. Tình trạng này đã lặp lại thảm kịch năm 2018 khi cỗ xe tăng cũng không vượt qua được vòng bảng. Cựu tuyển thủ Bierhoff, người đảm nhiệm vị trí giám đốc đội tuyển trong 18 năm qua, đã bị chỉ trích rất nhiều sau cú sốc lần thứ hai này. Thông báo từ chức của Bierhoff, Chủ tịch Liên đoàn bóng đá Đức Benno Neudorf nói, Oliver Bierhoff đã giành được nhiều thành công và đóng góp lớn cho liên đoàn. Ngay cả khi đội tuyển Đức sa sút gần đây, anh vẫn nỗ lực hết mình và gắn bó với thời khắc quan trọng. Tuy nhiên đến lúc chúng tôi đồng ý rằng hai bên cần có sự thay đổi. Bierhoff đã góp phần giúp đội tuyển Đức giành chức vô địch World Cup năm 2014. Chủ tịch Neudorf nói tiếp, những nỗ lực của anh sẽ không bị lãng quên. Đức bị loại khỏi giải đấu ở Qatar sau khi thua Nhật Bản, hòa Tây Ban Nha và đánh bại Costa Rica trong trận đấu cuối cùng của bảng E. Nhật Bản đứng đầu bảng, Tây Ban Nha nhì bảng và Đức chỉ xếp thứ 3. Người Đức cũng bị loại khỏi World Cup 2018 trong hoàn cảnh tương tự. Đây là lần họ bị loại sớm nhất trong gần 80 năm. Đức cũng không thể vượt qua vòng 16 đội tại Euro 2020 năm ngoái. Các lãnh đạo bóng đá Đức sẽ tổ chức cuộc họp vào ngày 7 tháng 12 để phân tích màn trình diễn tại các giải đấu gần đây và lên kế hoạch cải thiện trước thềm Euro 2024 mà họ sẽ đăng cai. Kính thưa quý vị, chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là kết thúc. Chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin mến chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình sau.